Lịch sử 4.000 năm của dân tộc Việt Nam là những trang sử hào hùng về chống ngoại xâm, bảo vệ và xây dựng đất nước. Từ nhà nước Âu Lạc đến các triều đại Đinh, Lý, Trần, Lê, đất nước chưa khi nào vắng bóng giặc ngoại xâm. Và cũng chừng ấy thời gian, chừng ấy triều đại, người dân nước Việt luôn khiến kẻ thù khiếp sợ bởi ý chí chiến đấu kiên cường, bất khuất, bền bỉ và mạnh mẽ, với lòng yêu nước nồng nàn, luôn được lưu giữ và kế thừa từ đời này qua đời khác. Hòa bình được đổi bằng xương máu nhân dân, luôn là nền hòa bình bi tráng và khắc sâu nhất trong tâm khảm mỗi người dân nước Việt. Và ở thời đại nào thì sứ mệnh bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc luôn là trách nhiệm cao cả và lớn lao đặt ra cho chính quyền, nhân dân và các lực lượng vũ trang nắm giữ trọng trách đó. Suốt 40 năm qua, kể từ chiến thắng 1975, Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đã lãnh đạo, chỉ đạo và cùng với các lực lượng vũ trang và nhân dân cả nước luôn làm tốt trọng trách lịch sử ấy. Trong bối cảnh và tình hình mới, trước những thách thức của thời đại và trước âm mưu độc chiếm Biển Đông của Trung Quốc, đã và đang đặt ra cho toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, cho từng cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang những trọng trách lịch sử mới. Vấn đề chủ quyền, quyền chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ hơn lúc nào hết được đặt ra cấp thiết và trọng yếu đối với toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta. Cần phải làm gì, làm như thế nào cho Tổ quốc hôm nay? Làm sao để đất nước ổn định, phồn vinh, giàu mạnh? Làm sao để bảo vệ những thành quả của các thế hệ cha anh đi trước đã hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc? Làm gì để đáp lời khi Tổ quốc gọi tên mình? Cán bộ chiến sĩ vùng Cảnh sát biển 2 và phụ nữ công an nhân dân chính là hai trong nhiều đơn vị thuộc lực lượng vũ trang trả lời được câu hỏi lịch sử đó trong nhiều năm qua. Họ hoặc kiên cường bám biển, mưu trí và dũng cảm trước sự khiêu khích của kẻ thù, hoặc âm thầm lặng lẽ cống hiến công sức và trí tuệ cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Nhưng dù vai trò và vị trí khác nhau như thế nào, thì lòng yêu nước, tinh thần sẵn sàng chiến đấu và hy sinh để bảo vệ chủ quyền biển đảo thân yêu của Tổ quốc vẫn luôn mãnh liệt trong trái tim mỗi cán bộ, chiến sĩ. Câu chuyện về chính họ, về cuộc gặp mặt và giao lưu giữa hai đơn vị là câu chuyện tất yếu, cần thiết và đẹp đẽ như chính cách lực lượng vùng Cảnh sát biển 2 và phụ nữ công an nhân dân đã sống, lao động và chiến đấu trong hàng chục năm qua. Được thành lập ngày 5 tháng 3 năm 2004, theo quyết định số 1662 của Bộ Tư lệnh Hải quân về việc triển khai thành lập khung, vùng Cảnh sát biển 3, tiền thân của lực lượng vùng Cảnh sát biển 2 thuộc lực lượng Cảnh sát biển Việt Nam. Lực lượng vùng Cảnh sát biển 2 khi đó chỉ có vẻn vẹn 15 cán bộ chiến sĩ, đóng quân tại xã Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam. Đến ngày 11 tháng 5 năm 2010, vùng Cảnh sát biển 3 được đổi tên thành vùng Cảnh sát biển 2. Đây được xem là mốc lịch sử quan trọng, đánh dấu bước phát triển vững chắc và là lực lượng quan trọng tại khu vực miền Trung trong việc bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc. Với chức năng là lực lượng chuyên trách của nhà nước quản lý về an ninh, trật tự và đảm bảo việc chấp hành pháp luật của Việt Nam và các điều ước quốc tế có liên quan mà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam là thành viên trên các vùng biển và thêm lục địa của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Vùng Cảnh sát biển 2 có nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát để bảo vệ chủ quyền, quyền chủ quyền, quyền tài phán, giữ gìn an ninh trật tự, an toàn, bảo vệ tài nguyên, phòng chống ô nhiễm môi trường, phát hiện, ngăn chặn, đấu tranh chống các hành vi vi phạm pháp luật trên biển, hợp tác quốc tế để góp phần giữ gìn an ninh trật tự, hòa bình và ổn định trên các vùng biển, thu thập, tiếp nhận thông tin, xử lý kịp thời và thông báo cho các cơ quan chức năng có liên quan theo quy định của pháp luật, tham gia tìm kiếm cứu nạn, khắc phục sự cố trên biển và thực hiện các hoạt động bảo vệ môi trường biển. Thực hiện chức năng nhiệm vụ cảnh sát biển, trong 10 năm qua, vùng đã tổ chức được 318 đợt với 414 lượt chuyến tàu làm nhiệm vụ trên biển. Hành trình trên 180.000 hải lý an toàn, thực hiện nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển, tuyên truyền xua đuổi 1.348 lượt tàu nước ngoài vi phạm vùng biển Việt Nam,
phối hợp với vùng 2, vùng 3, vùng 4 Hải quân, thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an toàn cho Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam, làm nhiệm vụ thăm dò, khai thác. Đồng thời phối hợp với các lực lượng của quân chủng Hải quân, ngăn cản thành công các lực lượng nước ngoài hoạt động thăm dò dầu khí trái phép trên vùng biển Việt Nam. Song song với công tác tuần tra bảo vệ ngoài biển cả, cán bộ chiến sĩ vùng Cảnh sát biển 2 còn tích cực đi đầu trong phong trào tuyên truyền vận động, nâng cao ý thức cho hàng ngàn cán bộ, nhân dân trong vùng về chủ quyền biển đảo và toàn vẹn lãnh thổ. Thấu hiểu và cảm thông với những khó khăn vất vả của ngư dân trong vùng. Cũng trong nhiều năm qua, các cán bộ chiến sĩ vùng Cảnh sát biển 2 đã tích cực tham gia các hoạt động quyên góp, làm từ thiện, thăm khám chữa bệnh cho các em nhỏ và các gia đình khó khăn, góp hàng ngàn ngày công cho phong trào quân đội chung sức thực hiện nông thôn mới, làm đường giao thông, thủy lợi, vệ sinh môi trường. Tuy nhiên vẫn còn đó nhiều khó khăn, thách thức với tập thể cán bộ chiến sĩ vùng Cảnh sát biển 2, đặc biệt là trong tình hình mới, trước nguy cơ độc chiếm Biển Đông của Trung Quốc. Chưa có lúc nào cuộc chiến bảo vệ lãnh hải lại phức tạp, cam go, nhiều hiểm nguy và căng thẳng như thế. Các đồng chí vừa phải cứng rắn, mạnh mẽ, quyết liệt trong việc giữ gìn từng hải lý chủ quyền, vừa phải khôn khéo, mưu trí, kiên trì trước nhiều hoạt động khiêu khích và xâm lấn từ phía Trung Quốc. Những bữa cơm ăn vội trên tàu, những cuộc đấu trí bằng vòi rồng căng thẳng, những giờ nghỉ ngơi cứ ngắn dần lại. Có lẽ ít ai hiểu hết những vất vả, khó khăn của cán bộ chiến sĩ vùng Cảnh sát biển 2 trong nhiệm vụ tuần tra, bảo vệ chủ quyền, lãnh hải của Tổ quốc. Hơn lúc nào hết, từ trong sâu thẳm trái tim họ là gia đình, quê hương, là hạnh phúc của từng mái nhà trong đất liền. Những người lính của lực lượng vùng Cảnh sát biển 2 luôn mong mỏi có một hậu phương vững chắc, một cầu nối giúp họ thêm vững tâm, kiên định trong sự nghiệp bảo vệ chủ quyền biển đảo của đất nước. Và từ lâu, trên đất liền, lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng phụ nữ công an nhân dân nói riêng đã và đang từng ngày, từng giờ âm thầm, lặng lẽ lao động, cống hiến, sát vai chiến đấu cùng nhân dân cả nước vì bình yên của cuộc sống, vì mục đích cao cả là trở thành hậu phương vững chắc cho cán bộ, chiến sĩ nơi tiền tuyến. Hội Phụ nữ Bộ Công an, tiền thân là Ban Nữ công Cơ quan Bộ Công an, được chính thức thành lập ngày 8 tháng 3 năm 1983 theo quyết định của đồng chí Nguyễn Thị Định, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam. Đây được xem là mốc son quan trọng của Hội Phụ nữ Bộ Công an, đánh dấu bước phát triển và trưởng thành sau hàng chục năm âm thầm làm việc, cống hiến và góp công sức không nhỏ vào hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ vĩ đại của dân tộc. Trải qua 7 lần đại hội, dù mô hình tổ chức phụ nữ có nhiều thay đổi để phù hợp với tình hình thực tế, Hội Phụ nữ Bộ Công an luôn bám sát sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và Đoàn Chủ tịch Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam. Phong trào phụ nữ Bộ Công an đã có những bước phát triển vững chắc và đạt được nhiều thành tích xuất sắc trên tất cả các mặt hoạt động. Các mục tiêu, nhiệm vụ của từng giai đoạn luôn được Hội Phụ nữ Bộ Công an thực hiện một cách sáng tạo, linh hoạt bằng nhiều hoạt động thiết thực phù hợp với phong trào thi đua của phụ nữ cả nước gắn với nhiệm vụ chính trị của ngành và đặc điểm giới. Điển hình là các phong trào phụ nữ ba tốt vì an ninh Tổ quốc, phụ nữ công an nhân dân vì Tổ quốc, vì hạnh phúc gia đình, phụ nữ công an nhân dân tích cực, năng động, sáng tạo vì an ninh Tổ quốc, xây dựng gia đình hạnh phúc. Đặc biệt hiện nay là phong trào thi đua phụ nữ công an nhân dân học tập, làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, kỷ cương sáng tạo vì an ninh Tổ quốc, xây dựng hạnh phúc gia đình. Phụ nữ công an nhân dân ngày nay còn mạnh dạn xông xáo đảm nhận những công việc như các cán bộ nam, thậm chí là thâm nhập vào địa bàn vùng sâu, vùng xa, làm công tác dân vận, giáo dục, tuyên truyền tới từng cơ sở. Các cấp hội thường xuyên đánh giá hiệu quả và rút kinh nghiệm trong công tác chỉ đạo, hướng dẫn và tổ chức. Nhờ thế mà các phong trào luôn được đổi mới theo hướng thiết thực, đi vào chiều sâu, mang tính giáo dục cao, hiệu quả và đang tiếp tục được nhân rộng. Ngoài thiên chức làm vợ, làm mẹ, phụ nữ công an nhân dân còn có thêm một thiên chức làm đồng chí, nghĩa là cùng nhau gánh vác, sẻ chia những khó khăn trên mọi mặt trận cùng các đồng nghiệp nam. Ngoài ra, để góp phần cùng toàn lực lượng xây dựng và thực hiện tốt phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, các cấp hội luôn tiền phong trong công tác đền ơn đáp nghĩa, xóa đói giảm nghèo và xung kích trong các hoạt động hướng về cộng đồng. Về các chiến sĩ nơi đảo xa đang ngày đêm làm nhiệm vụ gìn giữ chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và bình yên cho quê hương.
Trong thời gian qua, Hội Phụ nữ Bộ Công an đã có nhiều hoạt động phối hợp hiệu quả với Ban Công tác Phụ nữ Quân đội trong thực hiện phong trào thi đua, các hoạt động đền ơn đáp nghĩa được lãnh đạo hai bên ghi nhận và đánh giá cao. Những hoạt động giao lưu, những món quà cả về vật chất lẫn tinh thần, đặc biệt là hình ảnh những người phụ nữ công an nhân dân vừa hồng vừa chuyên, đã tạo ra những ấn tượng tốt đẹp, sâu sắc với các chiến sĩ, cán bộ nơi đảo xa, ở các vùng biên giới. Thông qua những hoạt động này, cán bộ, hội viên phụ nữ công an nhân dân đã góp phần là hậu phương vững chắc cho những người lính yên tâm công tác và bảo vệ Tổ quốc. Các chị cũng chính là cầu nối tình cảm quê hương với các chiến sĩ biên phòng, các chiến sĩ hải quân, cảnh sát biển, kiểm ngư. Qua đó tình cảm quân dân, tình đoàn kết đồng chí đồng đội càng thêm bền chặt, gắn bó và khối đoàn kết toàn dân, toàn lực lượng vũ trang càng thêm khăng khít. Tình yêu Tổ quốc, quê hương chính là sợi dây tình cảm nối dài nhịp đập trái tim từ đất liền ra biển cả, từ Hội Phụ nữ Công an Nhân dân tới các cán bộ chiến sĩ vùng cảnh sát biển 2. Dưới lá cờ vinh quang của Tổ quốc, của Đảng, hơn lúc nào hết, các anh các chị đều cảm nhận được niềm tin của Đảng, Nhà nước và nhân dân đã dành cho mình. Niềm tin đó đã tiếp thêm sức mạnh, giúp cho cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang nói chung, lực lượng vùng cảnh sát biển 2 và Hội Phụ nữ Bộ Công an nói riêng, luôn vững vàng trên mọi cương vị, mọi lĩnh vực công tác, sẵn sàng chiến đấu, hy sinh, bảo vệ chủ quyền biển đảo thân yêu của Tổ quốc.